Đây là món ăn không chỉ biểu tượng cho sự độc lạ trong ẩm thực Việt Nam, mà còn là nỗi ám ảnh của không ít người nước ngoài. Chúng ta đang nói đến trứng vịt lộn. Tại sao một món ăn quen thuộc, dân dã với Việt Nam lại trở thành một thử thách kinh hoàng đối với nhiều người nước ngoài đến như vậy? Và liệu món ăn này có lịch sử gì thú vị hay chỉ đơn giản là một món ăn vặt độc lạ? Trứng vịt lộn là trứng vịt được ấp trong một quãng thời gian khi phôi vịt bên trong đã phát triển một phần. Có hình dạng giống một chú vịt con với đầu, mắt, mỏ và đôi khi trứng hơi già thì có cả lông tơ hoặc xương non. Khi luộc chín, bạn sẽ có một quả trứng với phần lòng đỏ béo ngậy và phần phôi mềm, một chút nước ngọt ở bên trong. Ăn kèm với rau răm, muối tiêu chanh và đôi khi là gừng thái sợi. Trứng vịt lộn không chỉ là món ăn vặt mà còn được xem là thần dược bổ dưỡng trong văn hóa Việt Nam. Mặc dù trứng vịt lộn là món ăn biểu tượng của Việt Nam, nhiều tài liệu cho rằng nó có nguồn gốc từ Philippines, nơi món ăn này được gọi là balut. Từ balut xuất phát từ tiếng Tagalog có nghĩa là bọc hoặc gói, ám chỉ quả trứng với phôi vịt được bọc ở trong vỏ. Balut đã là một món ăn phổ biến ở Philippines từ hàng trăm năm trước và nhiều nhà sử học ẩm thực tin rằng nó chịu ảnh hưởng từ văn hóa Trung Quốc. Cụ thể, vào thời kỳ giao thương giữa Trung Quốc và các nước Đông Nam Á khoảng thế kỷ 16-17, người Hoa di cư đến Philippines mang theo kỹ thuật ấp trứng. Ở Trung Quốc, người ta có món trứng bách thảo, nhưng balut lại khác ở chỗ nó là trứng vịt ấp với phôi phát triển. Từ Philippines, món ăn này lan sang những nước láng giềng như là Việt Nam, Campuchia và Lào, dần trở thành một phần không thể thiếu của ẩm thực Đông Nam Á. Một số tài liệu còn cho rằng nó có thể bắt nguồn từ những món ăn bổ dưỡng trong y học cổ truyền Trung Quốc, nơi trứng vịt được xem là thực phẩm giàu năng lượng, giúp tăng cường sức khỏe và sinh lực. Khi được du nhập vào Philippines, người dân địa phương đã sáng tạo thêm bằng cách ăn kèm với muối, giấm hoặc ớt, tạo ra hương vị đặc trưng của nó. Với người Việt Nam, trứng vịt lộn là một món ăn quen thuộc, dễ tìm thấy ở khắp nơi, từ những gánh hàng rong vỉa hè, những quán nhậu bình dân cho đến những nhà hàng sang trọng hơn. Nó xuất hiện trong bữa sáng, bữa xế hay thậm chí là bữa trưa, được yêu thích bởi mọi lứa tuổi, từ trẻ nhỏ đến người già. Nhưng với người nước ngoài, đặc biệt là những người đến từ những nước phương Tây như là Mỹ, Anh hay là Úc, trứng vịt lộn lại giống như một cơn ác mộng ẩm thực. Vì sao lại như vậy? Lý do chính khiến trứng vịt lộn trở thành nỗi sợ của người nước ngoài nằm ở sự khác biệt văn hóa. Ở nhiều nước phương Tây, trứng thường chỉ được ăn dưới dạng tươi như là luộc, rán hoặc dùng trong các món bánh, kem. Ý tưởng ăn một quả trứng chứa phôi vịt đã phát triển với hình dáng rõ ràng của một chú vịt là điều hoàn toàn xa lạ và thậm chí là kinh dị với họ. Trong văn hóa của họ, thực phẩm thường được chế biến để không còn giữ hình dạng nguyên bản của động vật, như thịt bò thì thường xay, gà thì phi lê hay là cá thì cũng phi lê cắt lát. Vì vậy khi nhìn thấy một quả trứng lộn với cái đầu nhỏ xíu, đôi mắt nhắm nghiền và lông tơ, nhiều người nước ngoài lập tức cảm thấy rùng mình. Hãy tưởng tượng bạn là một du khách phương Tây lần đầu đến Việt Nam, được mời thử một quả trứng vịt lộn. Bạn bóc vỏ ra và trước mắt là một chú vịt con chưa hình thành hoàn toàn, với mỏ, mắt và cả đôi chân nhỏ xíu. Phản ứng đầu tiên của bạn là ôi trời, cái gì thế này? Nhiều người thậm chí còn từ chối ăn ngay lập tức vì không thể vượt qua rào cản tâm lý. Trong khi đó người Việt Nam lại thấy đây là điều bình thường, thậm chí còn hào hứng cắn một miếng, nhâm nhi với muối tiêu và trò chuyện rôm rả. Không chỉ về hình dáng, kết cấu và hương vị của trứng vịt lộn cũng là một thử thách với người nước ngoài. Phần phôi có vẻ mềm, nhưng đôi khi lại có xương non giòn giòn và lông tơ mịn, thậm chí là một chút nước ở bên trong. Những yếu tố này tạo ra một trải nghiệm ăn uống rất khác biệt so với thói quen ăn những món của người phương Tây, như là bánh mì, pizza hay là hamburger. Hương vị béo ngậy của lòng đỏ kết hợp với rau răm, muối tiêu và một chút gừng là sự hòa quyện tuyệt vời với người Việt, nhưng lại là một cú sốc với khẩu vị của những người không quen. Nhiều video trên mạng xã hội đã ghi lại khoảnh khắc người nước ngoài đấu tranh tâm lý trước khi thử ăn trứng vịt lộn. Họ thường nhăn mặt, bịt mũi hoặc thậm chí uống một ngụm nước để lấy can đảm. Một số người còn phải nhờ bạn bè động viên hoặc thậm chí ép mới dám cắn miếng đầu tiên. Nhưng điều thú vị là khi vượt qua được rào cản ban đầu, nhiều người nhận ra rằng hương vị của trứng vịt lộn không tệ như họ tưởng. Một số còn khen ngợi vị béo của lòng đỏ và sự hòa quyện của gia vị, dù họ vẫn không thể quen với phần phôi con vịt. Thế nên, trứng vịt lộn thường xuyên xuất hiện trong các video thử thách ẩm thực trên mạng xã hội, nơi các vlogger hoặc du khách nước ngoài thử những món ăn kỳ lạ từ khắp nơi trên thế giới. Nó thường được xếp ngang hàng với những món ăn kinh dị khác như là côn trùng, rán, tiết canh hay là nội tạng động vật. Điều này vô tình làm tăng thêm danh tiếng đáng sợ của món ăn, khiến nó trở thành một biểu tượng của sự dũng cảm trong mắt nhiều người nước ngoài. Hãy nghĩ mà xem, khi một món ăn được giới thiệu với tiêu đề
món ăn kinh dị nhất châu Á, bạn có dám thử hay không? Nhiều người sẽ tự động hình thành một định kiến rằng đó là món ăn phải rất đáng sợ. Kết quả là khi người nước ngoài đối mặt với trứng vịt lộn, họ đã mang sẵn tâm lý lo lắng và e sợ. Giống như bây giờ, bạn chuẩn bị ăn món gì và được giới thiệu đây là món ăn kinh dị nhất châu Phi. Một lý do khác khiến trứng vịt lộn khó nuốt với người nước ngoài đó là quan niệm về đạo đức. Cái này thì cũng khó nói. Ở nhiều nước phương Tây, đặc biệt với những người theo chủ nghĩa ăn chay hoặc quan tâm đến quyền động vật, việc ăn một quả trứng chứa phôi phát triển có thể bị coi là một sự tàn nhẫn. Họ liên tưởng đến việc ăn một sinh vật sống, dù thực tế phôi vịt đã không còn khả năng phát triển thành con sau khi đã được luộc chín. Trong khi đó ở Việt Nam, trứng vịt lộn được xem là một món ăn bổ dưỡng, không mang bất kỳ ý nghĩa tiêu cực nào về mặt đạo đức. Quan niệm này cũng giải thích tại sao một số người nước ngoài dù tò mò vẫn không dám thử trứng vịt lộn. Họ có thể cảm thấy tội lỗi hoặc không thoải mái khi nghĩ đến việc ăn một thứ gì có hình dạng giống một sinh vật. Ngược lại, người Việt Nam không có khái niệm này vì trứng vịt lộn đã là một phần của văn hóa ẩm thực từ rất lâu đời. Ở Việt Nam, trứng vịt lộn không chỉ là một món ăn mà còn mang nhiều ý nghĩa văn hóa, tín ngưỡng, thậm chí là y học. Theo quan niệm dân gian, trứng vịt lộn là món ăn bổ dưỡng rất tốt cho sức khỏe nam giới, phụ nữ mang thai và những người cần phục hồi thể lực sau khi ốm. Người Việt Nam tin rằng trứng vịt lộn là một món ăn rất bình thường. Trứng vịt lộn có thể ăn vào buổi tối kèm với rau răm và muối tiêu, giúp cơ thể khỏe mạnh, tăng cường sinh lực, thậm chí cải thiện bản lĩnh đàn ông. Ngoài Việt Nam và Philippines, những món ăn tương tự trứng vịt lộn cũng xuất hiện ở nhiều nước Đông Nam Á khác, mỗi nơi có cách chế biến và thưởng thức riêng. Ở Campuchia, món này thường được ăn với muối tiêu và chanh, tương tự như Việt Nam. Ở Lào cũng thường được ăn kèm với rau thơm. Ở Thái Lan, món ăn này ít phổ biến hơn nhưng vẫn có ở một số khu vực gần biên giới Lào hoặc Campuchia. Với người Việt Nam, câu hỏi trứng vịt lộn có ngon không gần như không cần câu trả lời vì ai cũng biết nó ngon như thế nào. Hương vị béo ngậy của lòng đỏ, kết cấu mềm mại của phôi vịt kết hợp với muối tiêu cay, rau răm thơm nồng và một chút gừng ấm tạo ra một trải nghiệm ẩm thực khó quên. Trên thế giới, trứng vịt lộn đã trở thành biểu tượng của sự dũng cảm trong ẩm thực. Nhiều người nước ngoài xem việc ăn trứng vịt lộn là một cách để chứng tỏ họ dám thử thách bản thân và khám phá văn hóa mới. Điều này vừa là cơ hội để quảng bá văn hóa Việt Nam, vừa là thách thức để người Việt Nam giải thích và giúp bạn bè quốc tế hiểu rõ hơn về món ăn này. Trứng vịt lộn không chỉ là một món ăn, mà còn là một câu chuyện về sự giao thoa văn hóa, lịch sử và sự đa dạng trong ẩm thực. Với người Việt, đây là một món ăn dân dã, bổ dưỡng, gắn bó với đời sống hàng ngày. Với người nước ngoài, đây có thể là một thử thách, nhưng cũng là cơ hội để khám phá một khía cạnh mới của ẩm thực Việt Nam. Dù bạn yêu hay sợ món ăn này, không thể phủ nhận rằng trứng vịt lộn đã tạo ra một dấu ấn rất độc đáo. Vậy còn bạn nghĩ sao về trứng vịt lộn? Bạn có kỷ niệm gì thú vị khi chén món này, hay đã từng chứng kiến ai đó ghê sợ món này hay chưa? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.